Đây dòng lan hồ điệp bò sữa vàng đốm này. Hôm trước mình có giới thiệu lan hồ điệp bò sữa trắng đốm rồi, trắng đốm vàng, trắng tím đấy. Bây giờ mình giới thiệu thêm cái dòng lan nữa là cùng tục dòng lan bò sữa luôn. Đây là lan hồ điệp bò sữa. Lan hồ điệp bò sữa vàng đốm ha, là màu vàng đốm tím. Đây, một chậu đẹp chưa? Đây, nhụy nó này. Đó. Thân lạ. Thân mềm. Rồi có mấy nhánh cũ đây. Nhánh hoa cũ, nó nở nhánh hoa mới. Có hai nhánh ra đi. Đây. Đấy, cái bông nhỏ này. Dòng hồ điệp bò sữa vàng đốm nha. Đó, có mấy cái nụ chưa ra. Nó phát triển một thời gian là nó nở to ra đấy. Tùy theo mình chăm sóc. Nó tự nở to hay nhỏ, hoa to nhỏ đó. Đấy. Đi sau tên hoa. Sau hoa này. Đây phía sau hoa, phía trước hoa. Đó. Đẹp chưa? Đã nhìn xa nha, lại gần này. Đây, bò sữa, hồ điệp bò sữa vàng đốm đấy. Vàng đốm này là đốm vàng tím. Có loại trắng tím bữa trước mình là làm quay rồi. Đấy. Đó, thân. Hoa hai nhánh như này.